Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món bánh mì ngọt rất là ngon mà lại làm đơn giản nữa. Đó chính là món bánh mì ngọt hạt dẻ cười. Món bánh này thì Diễm nhận được yêu cầu về cái cách tạo hình nên sẵn Diễm chia sẻ một video ngắn luôn. Đầu tiên mình đi làm bột trước nha. Mình nhồi máy thì mình sẽ cho 500g bột mì vào trong cái thao. Tiếp theo là 2g muối. Đường thì mình dùng đường cát nhuyễn cho dễ tan, 100g. Về men nở thì Diễm dùng men nở ngọt là 6g, nếu mà mình dùng men lạc thì mình dùng 8g. Mình có thêm ở đây là 50g nước lạnh. Tiếp theo là 200g sữa tươi, cũng lạnh luôn nha, mình lấy ngay từ trong tủ lạnh ra. 50g kem tươi lạnh, còn nếu mà không có kem tươi mình cũng có thể thay bằng sữa tươi luôn. Và cuối cùng là 80g bơ lạnh. Mình cho vào máy thì mình cứ bật cái tốc độ thấp nha, cũng tùy máy nhà mình. Máy Diễm thì công suất 1700W Diễm cứ để số 1 Diễm nhồi, còn nếu mà cái công suất máy khoảng 650W trở xuống thì mình có thể để số 2, số 3. Mình nhồi trong thời gian là 20 phút. Bột nhồi đạt là mình sẽ thấy nó róc khỏi cái thao, đồng thời cầm lên nó dẻo và nó kết dính, nó mịn như vậy. Mình đậy bột kín lại và mình để cho bột nở gấp đôi. Thì cũng tùy nhiệt độ phòng nhà mình nhà Diễm nhiệt độ 23 độ C thì Diễm ủ 2 tiếng, 120 phút thì bột nở lên được như vậy. Mình để bột nở gấp đôi thôi nha, đừng có để nở to quá. Bây giờ lấy bột ra mặt phẳng và mình sẽ cán bột làm sao cho bột nó có cái kích thước khoảng 30 x 40 cm, một cái hình chữ nhật đó. Mình lấy bột ra, mình không có nên do hay nhồi về nhiều thì bột nó co giãn khó cán hơn. Mình cứ lấy ra, sau đó mình cứ kéo dùng tay đó, mình kéo cho bột nó hơi dài ra tí xíu rồi mình cán rất là dễ dàng. Sau khi cán xong thì Diễm dùng cái hạt dẻ này là người ta xay rất là mịn nhuyễn, kiểu như kem luôn hay là bơ luôn đó. Thì mình sẽ cho lên trên cái mặt bột như vậy. Với cái lượng bột này thì mình cần khoảng 200g nha. 200g cái bơ hạt dẻ này nè. Rồi mình dàn ra cho đều thôi. Sau đó mình sẽ xếp bột lại làm 3. Đó, mình xếp thì mình kéo cái góc cho nó thẳng ra ha, để khi mà mình chia bánh nó sẽ đều hơn. Rồi mình chia cái phần bột này ra làm 16 phần bằng nhau nha. Đó, Diễm cứ chia làm đôi nè, tiếp tục mình sẽ chia làm 4. 4 phần bột này thì mỗi phần mình lại chia ra làm 4 phần bằng nhau nữa. Rồi sau đó mình sẽ tạo hình. Tạo hình này thì rất là dễ nha. Mình cầm hai cái đầu bột mình kéo nhẹ ra cho nó dài chút, rồi mình xoắn nó lại. Đó, hai tay mình xoắn ngược chiều, rồi mình cuộn bột lại thành hình tròn, vậy là xong. Bột sau khi tạo hình rồi thì mình ủ cho bột nở gấp đôi. Cũng tùy nhiệt độ nhà mình nhiệt độ nhà Diễm 23 độ C thì Diễm ủ 60 phút, Diễm thấy bột nở đạt. Mình nên kiểm tra bột trước khi nướng nha. Bột nở đạt thì khi mà mình ấn vào nó rất là mềm và nó đàn hồi thiệt là nhẹ luôn. Và mình thấy cái bánh nó cũng to hơn chút nữa. Để cho cái mặt bánh nó bóng đẹp thì Diễm có một cái trứng gà mình đánh tan và mình phết lên trên mặt bánh thôi. Còn nếu mà mình ăn chay Diễm thấy mình không cần phết lên mặt bánh cũng được, bánh vẫn đẹp. Đó, mình phết cái chỗ nào mà mình thấy bột Rồi Diễm có thêm ở đây là hạt dẻ cười, mà nguyên hạt này thì Diễm sẽ cắt nhỏ ra, rồi mình rắc lên trên mặt bánh. Cái hạt dẻ cười này là đã rang rồi nha, vì vậy nó rất là thơm. Đó, rắc đều lên như vậy. Và nếu mà mình có thêm đường hạt thì mình cho lên, nhìn nó đẹp và mình ăn trúng cái đường hạt đúng giòn ngon. Mình làm nóng cái lò nướng trước rồi mình mới cho bánh vào mình nướng nha. Mình để bánh ở rãnh giữa của lò và mình nướng ở nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F trong thời gian là 20 phút. Lò thì Diễm bật 2 lửa trên dưới và Diễm không có bật quạt. Sau 20 phút thì mình có những cái chiếc bánh thơm lừng và nhìn rất là xịn như là ở trong tiệm làm vậy đó. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh mì ngọt hạt dẻ cười này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.